Giá trị quan trọng nhất trong nền kinh tế toàn cầu là gì? Giá dầu, giá của một chiếc bánh Big Mac. Quan trọng hơn bất kỳ thứ gì khác là giá trị của tiền. Trong hơn 3 thập kỷ, giá trị của tiền đã giảm. Bây giờ, nó đang tăng lên, và điều này ảnh hưởng đến tài chính của mọi người. Từ giá nhà đất và giá trị quỹ hưu trí, đến lãi suất tài khoản ngân hàng và các khoản thanh toán thuế. Vậy chúng ta chính xác muốn nói gì khi nói đến giá trị của tiền? Nếu tôi mượn tiền từ ngân hàng của mình, tôi sẽ phải trả một khoản phí dưới dạng lãi suất, đơn giản là như vậy. Tỷ lệ lãi suất đó là giá trị của số tiền mà tôi mượn. Ngân hàng trung ương với cục dự trữ liên bang đặt tỷ lệ lãi suất, nhưng họ không thể tự do lựa chọn bất kỳ chủ thể nào. Lực cơ bản, hình dạng nơi giá trị của tiền ổn định, phụ thuộc vào sự cân bằng giữa việc tiết kiệm và đầu tư trong nền kinh tế. Nếu người lao động tích lũy nhiều tiền hơn từ bảng lương của họ, nguồn cung tiền tiết kiệm tăng lên và giá trị của tiền sẽ giảm xuống. Mặt khác, nếu các doanh nghiệp xây dựng thêm nhiều nhà máy, chính phủ vay để thanh toán cho đường xá và trường học mới, sẽ có nhiều nhu cầu về nguồn cung tiết kiệm và giá trị của tiền tăng lên. Sự cân bằng giữa việc tiết kiệm và đầu tư là yếu tố cơ bản định hình giá trị của tiền. Đối với nhu cầu kinh tế, mức độ mà lãi suất cân bằng việc tiết kiệm và đầu tư trong khi duy trì ổn định về lạm phát còn được biết đến là tốc độ lãi suất tự nhiên. Để hiểu tại sao khái niệm này quan trọng như vậy, hãy tưởng tượng xem điều gì xảy ra nếu Fed nói chi phí vay mượn dưới mức lãi suất tự nhiên. Khi tiền quá rẻ sẽ có quá nhiều đầu tư và không đủ tiết kiệm, dẫn đến một nền kinh tế quá nóng và lạm phát tăng lên. Mặt khác, Fed nói rằng chi phí vay mượn cao hơn mức lãi suất tự nhiên, sẽ có quá nhiều việc tiết kiệm, không đủ đầu tư và nền kinh tế giảm xuống, gây ra tình trạng thất nghiệp. Tốc độ tự nhiên là giá trị của tiền mà cân bằng đầu tư và tiết kiệm một cách giúp duy trì tối đa việc làm kèm theo mức lạm phát thấp. Nhưng sự cân bằng này là điều khó khăn để xác định. Trong hơn 30 năm, từ những năm 1980, tỷ lệ tự nhiên của Hoa Kỳ đã giảm. Điều chỉnh cho lạm phát, nó khoảng 5% cho các trái phiếu 10 năm, nhưng trong năm gần đây nó giảm xuống dưới 2%. Để tìm hiểu tại sao điều đó xảy ra và dự đoán tỷ lệ tự nhiên có thể phát triển như thế nào, từ bây giờ xây dựng một mô hình bao gồm nửa thế kỷ dữ liệu để bắt đầu các yếu tố chính. Biểu đồ này cho thấy giá trị của tiền đã giảm tại Hoa Kỳ. Điều này là yếu tố quan trọng ảnh hưởng đến chi phí vay mượn toàn cầu. Lý do đầu tiên là vì nền kinh tế, tăng trưởng kinh tế đã giảm kể từ năm 1980. Điều đó đã khiến việc đầu tư vào nhà máy và thiết bị trở nên ít. Người ta có xu hướng giữ tiền tiết kiệm. Thứ hai, dân số có ý nghĩa. Thế hệ baby boom bắt đầu chuẩn bị nghỉ hưu từ năm 1980 trở đi, họ dành nhiều tiền tiết kiệm hơn, đẩy giảm tỷ lệ tự nhiên. Và sau đó có Trung Quốc. Nền kinh tế ổn định của nó dẫn đến dư thừa tiền mặt mà nó đã đầu tư vào trái phiếu chính phủ Hoa Kỳ, làm giảm chi phí vay mượn tại Hoa Kỳ. Giá trị của tiền giảm đã mang lại hậu quả sâu rộng. Chi phí vay mượn thấp nghĩa là các hộ gia đình có thể nhận được các khoản vay mua nhà rẻ hơn. Và chính phủ có thể chi tiêu nhiều hơn cho các dịch vụ công hơn là thu từ thuế bởi vì tỷ lệ lãi suất thấp. Bây giờ dường như tất cả những thay đổi đó đang diễn ra. Dân số đang thay đổi một lần nữa. Thế hệ baby boomer, thế hệ này đã giúp giảm chi phí vay mượn, đang rời khỏi lực lượng lao động, dẫn đến nguồn cung tiết kiệm ít hơn. Thay đổi trong nền kinh tế của Trung Quốc và sự phân mảnh quan hệ giữa Washington DC và Bắc Kinh có nghĩa là dòng tiền tiết kiệm của Thái Bình Dương đầu tư vào trái phiếu Hoa Kỳ đã kết thúc và nợ công của Hoa Kỳ vẫn tiếp tục tăng lên.
Vậy tỷ lệ tự nhiên sẽ tăng lên bao nhiêu? Từ những năm 1970 đến giữa thập kỷ 20, tỷ lệ tự nhiên giảm khoảng 3 điểm phần trăm. Các mô hình của Bloomberg cho thấy vào những năm 2030, nó sẽ hồi phục khoảng 1/3, kể cả do lạm phát. Điều đó có nghĩa là lãi suất dài hạn sẽ ổn định ở mức 4,5 đến 5%. Những lý do để tăng giá trị của tiền có thể tăng cao hơn nữa. Ở đầu danh sách là cuộc chiến chống biến đổi khí hậu, mà sẽ đòi hỏi sự động lớn đầu tư vào năng lượng bền vững. Ước tính xây dựng mạng lưới năng lượng toàn cầu sẵn sàng cho mục tiêu net zero tốn khoảng 30.000 tỷ đô la. Đó là khoảng 30% GDP toàn cầu năm ngoái. Nếu trí tuệ nhân tạo và công nghệ tiên tiến khác giúp đáp ứng được sự kỳ vọng, điều đó có thể dẫn đến tăng trưởng năng suất nhanh chóng, khuyến khích đầu tư tự nhiên, làm tăng mức độ lãi suất vay mượn. Và nếu nợ tiếp tục tăng, nó sẽ làm lãi suất tiếp tục tăng lên. Tất cả những lực này kết hợp có thể làm tăng mức lãi suất 10 năm lên đến 6%. Nhưng ngay cả khi vay mượn không tăng đến mức đó, chuyển từ giá trị của tiền đang giảm đến nơi nó đang tăng sẽ có hậu quả lớn đối với tất cả chúng ta. Giá nhà và thị trường chứng khoán cả hai đều tăng vọt từ đầu những năm 1980. Một phần là do giảm lãi suất thấp làm cho việc vay mượn để mua trở nên rẻ, với lãi suất cao hành trình đi lên có thể dừng lại và một số định giá có thể giảm xuống. Có lẽ người thua lớn nhất trong chế độ lãi suất cao mới là Bộ Tài chính Hoa Kỳ. Ngay cả nếu nợ công không tăng lên nữa, dưới dạng một phần của nền kinh tế, sự tăng lên của lãi suất thêm 2% vào GDP của chính phủ Mỹ, các khoản thanh toán còn nợ vào năm 2030, nếu đó là trường hợp của năm 2022, Bộ Tài chính sẽ phải chi thêm nửa nghìn tỷ đô la cho các chủ nợ trái phiếu, 2/3 ngân sách quốc phòng. Tất nhiên, một số lý do dẫn đến việc tăng lãi suất là tích cực không phải là tiêu cực. Nếu thế giới đang đầu tư để phục hồi biến đổi khí hậu, hầu hết mọi người xem đó là điều tốt. Và lãi suất cao cũng tạo ra những người chiến thắng cũng như người mua, người tiết kiệm và người đầu tư vào trái phiếu có lãi suất cao hơn. Tất nhiên, cảnh tổng thể là thế giới phải đối mặt với một sự chuyển đổi khó khăn. Trong vòng 3 thập kỷ, lãi suất đang giảm. Và đối với những người bắt đầu sự nghiệp sau khủng hoảng tài chính toàn cầu, tín dụng rẻ là tất cả những gì biết đến. Điều đó đang thay đổi ngay bây giờ. Giá trị của tiền đang tăng lên, và mọi người, từ tư nhân đến các nhà đầu tư, đến Bộ Tài chính Hoa Kỳ sẽ cần phải làm quen với điều đó.